Rùa gai mata là loài rùa độc đáo với ngoại hình gai góc, cổ xưa với phần đầu giống như chiếc lá khô. Đây là bậc thầy ngụy trang dưới nước, sinh sống tại lưu vực Amazon Nam Mỹ. Loài này thì cũng không nổi bật về mặt kích thước, với chiều dài chỉ khoảng 45 cm và cân nặng trung bình tầm khoảng 15 kg. Khác với rùa cá sấu nổi tiếng với việc dùng lực cắn siêu mạnh để đớp mồi, rùa mata dùng khả năng hút để nuốt trọn con mồi nhỏ mà không cần phải nhai, thay vì rượt đuổi con mồi chi cho mệt. Rùa mata ngụy trang nằm im chờ những con mồi lơ ngơ đi lại nộp mạng. Khi con mồi đến gần, chúng há cái miệng rộng, tạo áp suất thấp để hút mồi vào miệng chỉ trong tích tắc.